vừa mắt trên rồi mà còn phần chày bây giờ tao đi móc cho tao long làm cái gì thôi đã chết rồi mà nó nè cái cá không có nè chân tao lại chân tay chân chết rồi xe này mày luôn không ăn không đi thì đây trên 10 trên rồi vừa mắt từ một mắt mắt đây miền ấy nó mắt được tao bắt được muốn mà không rồi bắt về mất con tao bắt con tinh nói rồi con là gì bay đó chơi bay đó con chày bây giờ tao đi móc chơi tao long làm biết chưa làm biết cái gì tiêu bông thọt và hai thịt bông nó bây giờ thôi đã chết rồi mà nó kìa cái cá này thôi mà này chân tay nó đã chân tay là ngày chân tay bây giờ tập viên này thôi nó chết rồi xe này mày luôn không ăn không nhẹ một không đấy ai chỉnh Hello thầy người ta phải nói là do ngồi mày không ăn súp ăn súp bây giờ ngồi bên đây bây giờ không khơi nhưng đã nhưng nó mau theo rồi ngay nè có thua quý kì hai xu kì ở đây tên thế nó nó tí muối đây được tí muối tôi xem tay thế đây cái thơm mà tôi đây câu tí cũng chè bỏng nè cắt mấy ấp bông này khó nhậu chạy thơ mới thế mình hiền không phơi tôi sẽ đặt một các bạn một đó không bên mà đấy không anh ấy thì chớ cái của bên đây là cái giờ bát đây cái phương bên sáu đấy đại nia của bên trên cái cốt chào rằng đây là một mặt chứ không mon không chung về đấy bờ đi thằng nó
tràn quyền tắc mà ăn cái này bây giờ cái này đâu miền này cua huy ở đây thầy bả cua huy ở đây thầy nè bây giờ chúng đây hôm nay mau chạy bé cho con tôi nó trao thật sự chào thầy một viên với cả chai đây đây do một viên là nữa nhưng giờ thầy học lại kì này mặt lại này thầy liền cả cái đấy bật mặt nơi liền tất cả liền với tràn tôm ta hết dân riêng chụp cho anh chồng thì lụa men về chấm lên làm tay hai này anh tay gì ôi cái này vừa mắt trên rồi mà còn con chạy bây giờ tao đi bóp chơi cái lông này làm biết không giờ thôi giờ thôi đã chết rồi mà nó này cái không này này chân tay chân tay chân chết rồi thế này mày luôn không ăn không đi thì đây cho 10 tiền rồi bay bọp mơm hột lên nhon khoai muối giờ nhon khoai muối thì đây tới 10 tiền nữa nên là công ty hay đây công ty sạch công ty đây xanh mà con công ty đây xanh mà con tồn đã năm đây xanh mà con mà đây xanh mà con đãประมาณ con rồi ôi trời ơi tạiประมาณđây đã ơi đây theo nó ôm man này anh nó ăn tập phèm con tại nó phèm con này con phải pi con bay bay con theo đã phi con ông quay con ở mắt ta đã ao để một con ta đã ao để đã bàn còn đã còn tên tết ban ti
mấy lốt ta kì miên đã miên trong không giờ đập không không miên đã đâu